sơ vụ án số 7, sự cố Hastings. Hồ sơ vụ án 007867. Ngày nộp hồ sơ 11 tháng 3 năm 2009. Địa điểm khu 7, đã biên tập. Đối tượng khu 7, Argus Hastings. Thực thể, kẻ rình rập, mục tiêu Omega. Tóm tắt nhiệm vụ, Argus Hastings đã làm việc với tổ chức 440 trong nhiều năm, đóng góp vào các hoạt động, dự án của chúng tôi, cũng như thúc đẩy lợi ích của chúng tôi nói chung. Tuy nhiên, chúng tôi hiện đã phát hiện ra rằng Hastings đã đào tẩu và đang có kế hoạch giao một phần lớn công việc của chúng tôi, cũng như các địa điểm cơ sở cho khu 7. Chúng tôi không thể cho phép điều này. Các đặc vụ phải bí mật khóa khu 7 và đưa một kẻ rình rập vào để giết tất cả mọi người bên trong. Thu thập dữ liệu của khu 7 và phá hủy cả cơ sở sau khi kẻ rình rập đã càn quét nơi đó. Hầu hết thông tin về nhiệm vụ này được lấy từ camera giám sát của khu vực 7 sau khi nhiệm vụ được hoàn thành. Hầu như tất cả các đoạn hội thoại đều đã được dịch từ ngôn ngữ gốc để dễ dàng truyền đạt. Ngày 11 tháng 3 năm 2009, lúc 04 giờ, hai đặc vụ Chan và Wallace đã xâm nhập vào khuôn viên của khu 7 thông qua việc sử dụng các thiết bị công nghệ cao. Các lính canh bên ngoài cũng đã được điều động. Họ được trang bị nhiều loại vũ khí khác nhau, bao gồm súng ống giảm thanh, chiến đấu tay đôi và vũ khí có lưỡi sắc nhọn. 4 giờ 30 phút, toàn bộ khuôn viên của khu 7 được bảo vệ. Đặc vụ Chan đột nhập và khóa chặt khu 7, trong khi đặc vụ Wallace gọi cho đơn vị vận chuyển kẻ rình rập. 4 giờ 45 phút, kẻ rình rập đã được đưa thành công vào khu 7 thông qua các trục thông gió. Các đặc vụ ngay lập tức niêm phong trục lại để ngăn kẻ rình rập trốn thoát, và sau đó cũng tiến hành bảo vệ bất kỳ lối thoát nào khác mà kẻ rình rập có thể tìm thấy. 4 giờ 50 phút, kẻ rình rập đã tìm thấy nạn nhân đầu tiên của mình trong khoang kỹ thuật. Các kỹ sư đã cố gắng phá cửa thoát hiểm chính bằng nhiều công cụ khác nhau. Kẻ rình rập mở màn bằng một tiếng hét lớn, trong khi vẫn ẩn mình trong bóng tối. Trong số 5 kỹ sư trong phòng, 3 người đã tản ra khắp một khu vực rộng lớn với những công cụ mà họ xem như vũ khí. 2 kỹ sư còn lại thì cố gắng để mở cửa. Kỹ sư ở phía bên phải bị tấn công đầu tiên. Kẻ rình rập nhảy xuống ngay phía sau anh ta trước khi nhảy lên với cả 2 móng vuốt đâm thẳng vào lưng anh. Lực của cú nhảy đã đẩy móng vuốt của kẻ rình rập xuyên qua lưng người kỹ sư và lòi ra ngoài qua lồng ngực của anh ấy. Kẻ rình rập biến mất vào bóng tối giữa trần nhà với cơ thể của kỹ sư, trong khi 2 kỹ sư khác đang điều tra tiếng ồn. Kẻ rình rập ném mạnh xác của kỹ sư mà mình vừa giết vào 2 người kia, và nó trúng một người trong số họ, khiến cho cái xác vỡ tung, đánh ngã người kỹ sư kia. Anh ta nhanh chóng đứng dậy, giơ cây đèn pin lên trong tư thế phòng thủ. Nhưng kẻ rình rập đã đáp xuống ở bên phải anh ta và xé đầu của anh ra chỉ bằng một nhát chém từ cánh tay có móng vuốt. Sau đó kẻ rình rập thong thả đi đến chỗ người kỹ sư còn lại, giờ đã ngã xuống sàn vì quá sợ hãi, và bẻ gãy cổ anh ta mà không chút do dự trước khi nó lại ẩn nấp trong bóng tối trên trần nhà. Những kỹ sư còn lại vẫn đang mở cửa và gọi đồng đội của họ trước khi quay lại cửa một lần nữa. Kẻ rình rập đã hét lên vài tiếng vang khắp phòng để làm cho họ mất bình tĩnh. Sau đó, nó ném một số phần cơ thể của các kỹ sư mà nó giết vào gần 2 người đàn ông trong nỗ lực làm họ sợ hãi hơn nữa. Các kỹ sư giờ đã cực kỳ hoảng sợ, quay lưng lại với kẻ rình rập để mở cửa nhanh hơn. Kẻ rình rập nhân cơ hội này để phóng lại ngay phía sau họ và tấn công. Kỹ sư bên trái bị kẻ rình rập tóm lấy và bị đập nhiều lần vào tường. Kỹ sư kia lập tức quay đèn pin về phía kẻ rình rập, nhưng đã bị nó nhanh chóng bẻ gãy tay anh ấy bằng tay còn lại của nó và quay đèn pin về phía anh ta, thiêu chết anh ấy. 5 giờ 25 phút. Lúc này mọi người trong phòng kỹ thuật đều đã chết, và kẻ rình rập cũng đã phát hiện ra những người khác trong cơ sở. Nó sử dụng các ống thông gió để di chuyển sang các vị trí khác nhau. Hastings hiện đang ở trong phòng nghiên cứu chính, rõ ràng là đang rất bối rối. 5 giờ 30 phút, kẻ rình rập đã xâm nhập vào hệ thống hành lang chính và giết chết nhiều nhân viên và lính canh đang bị mắc kẹt ở đó. 5 giờ 40 phút, trưởng bộ phận an ninh hiện đang bị kẹt trong phòng giám sát an ninh, đã nhận thấy kẻ rình rập trên camera và cảnh báo những người còn lại trong cơ sở qua hệ thống liên lạc nội bộ. Mặc dù các đặc vụ đã tắt hầu hết các camera,
nhưng một số cái vẫn hoạt động vào thời điểm này. Sau đây là bản sao chép cảnh báo từ trưởng bộ phận an ninh. Một thực thể vật lý không xác định đang ở trong cơ sở. Chúng tôi đã xác nhận có thương vong. Vui lòng chặn các lối vào lỗ thông hơi trong phòng của bạn và bất kỳ lối vào nào khác mà thực thể đó có thể sử dụng để ra vào. Ngoài ra, có vẻ như phần lớn cơ sở của chúng ta đang gặp sự cố về kỹ thuật. Cửa không hoạt động, máy tính và điện thoại cũng vậy. Đây có thể xem là hành vi phá hoại. Hastings hiện đang trốn trong góc phòng nghiên cứu và đang ghi chép gì đó vào sổ tay. 5 giờ 50 phút, kẻ rình rập đã đánh hơi thấy 3 nhà nghiên cứu đang ẩn núp trong phòng thí nghiệm, nên nó bắt đầu nạy cánh cửa kim loại ra. Một nhà nghiên cứu chạy đến bảng điều khiển máy tính và bắt đầu gõ phím một cách điên cuồng. Thông điệp của nhà nghiên cứu: chúng tôi đang bị tấn công, hẳn là do tên đào ngũ đã đến đây vào hôm qua. Tôi biết để hắn vào đây là một ý tồi, lẽ ra nên đưa hắn đến trụ sở chính hoặc một nơi công cộng. Tổ chức 440 hiện quá mạnh và tiên tiến để có thể bị phản bội. May mắn thay, hầu hết các nghiên cứu của chúng ta đã được chuyển đến khu 2 do thỏa thuận mới của chúng ta. Thật nhẹ nhõm khi họ sẽ không có được công trình của tôi. Bíp bíp, tin nhắn này có thể không bao giờ đến được với các cậu, nhưng tôi yêu các cậu rất nhiều. Tôi thành thật xin lỗi vì đã không kể cho bạn nghe về công trình của tôi. Hãy nuôi dạy đứa con trai chúng ta trở thành... Thông điệp đã bị cắt đứt tại đây. Kẻ rình rập bẻ cong cánh cửa và ngay tức khắc lao vào nhà nghiên cứu gần nhất, xé xác anh ta ra làm đôi. 2 nhà nghiên cứu khác cố gắng trốn ở phía sau phòng thí nghiệm, nhưng kẻ rình rập đã dùng vũ lực nhằm kéo họ ra khỏi nơi ẩn náu và đã siết cổ từng người trước khi di chuyển trở lại qua hành lang. 6 giờ 30 phút. Hiện tại, còn 4 phòng vẫn còn người ở. Phòng giám sát an ninh, vịnh nghiên cứu chính, phòng giải trí và phòng thử nghiệm số 2. Một số lính canh ở phòng an ninh đang cố gắng tìm đường ra khỏi phòng. Họ đã đập và kéo cửa, đục kính cường lực và cố gắng đưa hệ thống của cơ sở trở lại trực tuyến. Nhóm ở vịnh nghiên cứu chính đang nhanh chóng niêm phong các phần của căn phòng và dựng lên một rào chắn. Một vài người trong số họ đã nhận thấy có một trục thông gió và đang cố gắng tạo ra một chiếc thang tạm bợ để niêm phong nó. Hastings vẫn đang ở góc phòng và viết. Khu giải trí dường như là một trong những khu vực không bị khóa. Những người bên trong bị chia thành 2 nhóm. Một bên cố gắng trốn thoát, bên còn lại vẫn cố trụ trong phòng, cố gắng cầm cự để chờ cứu hộ. Nhiều người trong phòng thử nghiệm số 2 trở nên hoảng loạn hơn so với người ở những nhóm khác. Có vẻ như họ đã bị mắc kẹt giữa một cuộc thử nghiệm và thực thể thí nghiệm trọng tâm của cuộc thử nghiệm đang thoát khỏi sự giam cầm. 6 giờ 50 phút. Lúc này, camera của phòng thử nghiệm số 2 đã ngừng hoạt động. Nhóm ở phòng giải trí đã bị chia rẽ. 5 người trong số họ muốn chạy trốn, trong khi 4 người còn lại thì lại muốn cố thủ. Nhưng rồi chính lúc ấy, kẻ rình rập mở tung cánh cửa và lao vào 2 người gần nhất, xé xác họ bằng móng vuốt và móc mắt họ ra. 4 người đã chạy thoát ra khỏi phòng. 2 người chạy xa hơn vào phòng giải trí để trốn. Một người bị thương khi cố gắng cứu một trong những nhà nghiên cứu khỏi kẻ rình rập. 6 giờ 55 phút, kẻ rình rập đã tìm ra 2 nhà nghiên cứu đang ẩn náu trong phòng giải trí và xé xác họ ra thành từng mảnh. Những nhà nghiên cứu liên tục muốn trốn tránh kẻ rình rập đều không hiệu quả. Các giác quan nhạy bén của kẻ rình rập tỏ ra quá mạnh. Sau khi đã tàn sát xong, nó bắt đầu thưởng thức những cái xác trong phòng. Bây giờ, 4 nhà nghiên cứu tiếp tục chạy trốn qua các hành lang, thử nhiều cánh cửa khác nhau và tránh xa những nạn nhân xấu số của kẻ rình rập. Bây giờ 05 phút, 2 nhà nghiên cứu dừng lại ở cửa sổ an ninh và đập liên tục vào đó, trong khi 2 người còn lại tiếp tục chạy về phía lối ra chính. Tiếng nhiễu và tiếng la hét phát ra từ micro của phòng thử nghiệm số 2. Tiếng la hét dường như là sự kết hợp giữa các nhà nghiên cứu trong phòng và thực thể mà họ đang nghiên cứu. 7 giờ 20 phút, kẻ rình rập đã ăn xong. Kẻ rình rập có thể sẽ đốt cháy một lượng năng lượng khổng lồ nếu nó liên tục tấn công và di chuyển. Chúng có xu hướng nghỉ ngơi để ăn những nạn nhân trước đó nhằm nạp lại năng lượng. Nó lê bước ra ngoài hành lang và bắt đầu tiến về phía vịnh nghiên cứu chính. 2 nhà nghiên cứu tại khu vực an ninh đã thảo luận ngắn
về nơi tiếp theo họ sẽ đến. Một người muốn kiểm tra phòng thử nghiệm số 2 để đảm bảo rằng các biện pháp an toàn của họ không bị hỏng, trong khi người kia muốn đi về phía lối ra. Họ tranh luận trong vài phút trước khi tách ra. 7 giờ 30 phút. Kẻ rình rập đã đến vịnh nghiên cứu chính và bắt đầu đập vào nhiều cánh cửa khác nhau, thách thức sức mạnh của chúng. Một số người bên trong lấy bàn và nhiều vật thể lớn khác để bắt đầu chặn các cánh cửa từ phía bên kia của căn phòng. Nhà nghiên cứu đến lối vào phòng thử nghiệm số 2 và thấy rõ sự run rẩy. Anh ta hét lên nhiều lần ở cửa trước khi ngã ngửa ra sau và dựa vào tường. Tiếng la hét ngừng phát ra từ phòng thử nghiệm số 2. Mọi người trong phòng nghiên cứu chính đều dừng những hành động họ đang làm trước đó và dường như đang lắng nghe hoặc chờ đợi điều gì đó. Hastings chạy thật nhanh đến chỗ để chân dưới gầm bàn và cuộn mình ở đó. 7 giờ 31 phút. Kẻ rình rập hét lên một tiếng. Cánh cửa phòng thử nghiệm số 2 đột nhiên mở ra, mặc dù không có điện. Camera hướng vào cửa. Phòng thử nghiệm số 2 từ hành lang bắt đầu nhấp nháy và một khối lớn vật chất quằn quại tràn ra hành lang, bao trùm nhà nghiên cứu đang gục vào tường. Lúc này camera bị nhiễu nghiêm trọng và nó khiến tầm nhìn của sự kiện này trở nên kém đi. 7 giờ 32 phút. Mọi camera trong cơ sở đột nhiên tắt. Không có âm thanh hoặc hình ảnh nào được hiển thị. 7 giờ 40 phút. Mọi camera đều bật lại. Mỗi phòng đều tràn ngập những cảnh tượng kinh hoàng. Chuyển động duy nhất được nhìn thấy khi camera bật lại là một người đã đi được nửa đường ra khỏi cửa chính. Người đó đi qua cánh cửa và để nó đóng lại sau lưng. Nhưng Chan và Willis đã báo cáo là không có ai ra khỏi cánh cửa đó, và camera bên ngoài cũng cho thấy rằng cánh cửa không hề mở ra hay có bất kỳ ai rời khỏi tòa nhà. 9 giờ, một đội được cử đến để điều tra tòa nhà và tìm Hastings. Họ tìm thấy những trang sổ tay của anh ta ở lối vào cơ sở. Sau đây là nội dung trong sổ tay của Hastings. Cơ sở này vừa mới bị khóa, nhốt chúng tôi trong khu nghiên cứu. Tôi cho rằng điều này có nghĩa là tổ chức 440 đã đến để bắt lại tôi, hoặc ít nhất là ngăn chặn tôi giúp đỡ cho bất kỳ ai khác. Tôi sẽ biết khi tôi tìm ra đặc vụ nào đã được cử đến. Nhưng thực sự là tôi không phản bội tổ chức 440, không phải theo cách ác ý hay bất cứ điều gì. Tôi đã tìm thấy một người khác, có thứ mà các anh không có, và người ta quyết định rằng tài năng của tôi sẽ có ít. Nên cuối cùng tôi làm việc ở đây và với những người này để mang đến lợi ích cho toàn thể nhân loại trong cuộc chiến liên tục chống lại những dị thường và huyền bí. Tôi thừa nhận rằng tôi sẽ phải tiết lộ một số thông tin có thể gây nguy hiểm cho một vài địa điểm và có thể khiến một vài phòng thí nghiệm của tổ chức bị phá hủy. Đó là một tác dụng phụ đáng tiếc nếu muốn giành được lòng tin của họ. Họ sẽ không để tôi làm việc trong dự án trừ khi họ chắc chắn rằng tôi không phải là gián điệp. Bây giờ, chúng ta cần đi đến lý do vì sao tôi viết ra những điều này. Tại sao tôi lại để lại thông tin cho những người có thể đang cố giết tôi? Nếu như các anh thành công trong việc giết tôi, thì các anh vẫn cần được hướng dẫn. Tôi vẫn có những người tôi quan tâm ngoài kia trên thế giới này, nên tôi sẽ gạt bỏ cảm xúc nhỏ nhen của mình để đảm bảo những gì cần làm vẫn sẽ được thực hiện. Họ đã tìm thấy và bắt giữ mục tiêu Omega. Tôi không biết chính xác khi nào hoặc bằng cách nào mà họ làm được điều đó. Nhưng về mặt kỹ thuật, họ không thể nào bắt được nó. Trong khi mọi tổ chức chống lại dị thường bí mật trên toàn thế giới đều có thể tiếp cận với những công nghệ tối tân bậc nhất, dễ dàng vượt xa những công nghệ bình thường của người dân, thì khu vực 7 vẫn không nằm trong danh sách quyền lực ấy. Họ sẽ không nói cho tôi biết chi tiết, nhưng tôi tin rằng mục tiêu Omega đã bị bắt trong trạng thái ngủ đông nào đó trong đất nước này. Điều đó khiến tôi khá lo lắng, tình cờ gặp phải một trong những thực thể mạnh nhất trong thế giới của chúng ta, và họ chỉ gặp nó khi nó đang ngủ. Nên hãy suy ngẫm về lý do tại sao các anh không bắt giữ được thực thể này. Vậy giờ thì các anh biết tại sao tôi đào tẩu rồi chứ? Nếu thay vào đó tôi nói với tổ chức 440 về Omega, thì một cuộc đột kích vào phòng thí nghiệm là điều không thể tránh khỏi. Có khả năng cao là Omega sẽ thức tỉnh và chúng ta sẽ mất dấu nó. Tôi không thể để điều đó xảy ra, vì vậy tôi đã làm những gì tôi cần làm. Thật không may, cuộc tấn công đã xảy ra bất chấp điều đó,
và tôi chỉ có thể hy vọng rằng không có gì xảy ra ngoài việc mất đi đội ngũ nghiên cứu ở đây. Một thông báo về việc đóng cửa thông gió vừa được đưa ra. Một kẻ rình rập ư? Các anh định giết tôi. Đây là tất cả những gì tôi biết về mục tiêu Omega. Nó là một thực thể vừa giống vừa không giống những sinh vật khác mà chúng ta từng đối mặt trước đây. Nó có sức mạnh nhảy giữa các chiều, giống như các thực thể ngoại giới khác. Sức mạnh năng lực ngoại cảm đáng kinh ngạc mà tôi chưa từng thấy trước đây, và rõ ràng là khả năng điều khiển vật chất. Thứ này giống như một vị thần theo mọi cách. Hơn cả các vị thần bị mắc kẹt và hạn chế phạm vi hoạt động như Volos. Tuy nhiên, khả năng ấn tượng và thất thường nhất của nó dường như hoàn toàn độc đáo. Nó là một thực thể biến hình, nhưng không giống như những thực thể mà chúng ta đã thấy trước đây. Omega dường như luôn thay đổi liên tục từ hình thể này sang hình thể khác. Tuy nhiên, có một điều đáng lưu ý là nếu ai đó nhìn vào Omega, nó không thể hoặc sẽ không thay đổi hình dạng. Máy ảnh dường như cũng làm suy yếu khả năng thay đổi hình dạng của Omega. Khi tôi đích thân quan sát Omega, đó là một người phụ nữ xinh đẹp. Tôi được bảo quay đi và nhìn vào Omega lần nữa. Người phụ nữ đó giờ đã là một con bướm. Tôi hoàn toàn bối rối và thắc mắc khi nhìn thấy điều này. Làm sao một thứ có hình dạng mềm mại như vậy lại thực sự là mối đe dọa? Trưởng nhóm dự án nói với tôi rằng Omega chỉ có hình dạng bình thường khi nó có những giấc mơ đẹp. Ông ấy cũng nói với tôi rằng khi Omega mới đến đây, nó bị ám ảnh bởi những cơn ác mộng liên tục và đã biến thành những thứ khiến một số nhân viên ở đây phải tự sát. Tôi hiện đang trốn dưới gầm bàn. Tôi có thể nghe thấy những tiếng động, chắc chắn đó là tiếng của tử thần. Đoạn này chữ viết trở nên thất thường hơn. Điện đã mất hoàn toàn. Đèn dự phòng vừa bật nên giờ mọi thứ đều chìm trong ánh sáng đỏ sẫm. Tôi vẫn đang ở dưới gầm bàn. Chẳng có ai nói chuyện, mặc dù tôi có nghe thấy những tiếng động lạ. Tôi đứng dậy để điều tra tiếng ồn. Tôi có thể thấy thứ gì đó chuyển động ở góc xa của căn phòng, nhưng trong bóng tối khó mà quan sát được, nên tôi đã bật đèn điện thoại của mình lên. Đó là một sai lầm. Có chuyện gì đó đã xảy ra với các nhà nghiên cứu khác. Một số người bị treo lơ lửng cách mặt đất khoảng 10 cm, ruột người thì vươn lên tận trần nhà. Một trong số họ bị nhét kính hiển vi xuyên qua mắt ra phía sau hộp sọ. Một số người khác trong số họ bây giờ dường như đã rỗng ruột. Lồng ngực của họ nhô ra ngoài, cho phép tôi nhìn thấy sự thiếu hụt của các cơ quan nội tạng. Một trong những xác chết bị rỗng ruột, thậm chí còn bị nhét một xác chết hoàn chỉnh khác vào bên trong. Tiếng động mà tôi nghe thấy phát ra từ phía sau cảnh tàn sát này. 3 nhà nghiên cứu ngồi thành vòng tròn ăn ruột của nhau. Âm thanh của tiếng xé thịt là thứ tôi nghe thấy. Một trong số họ nhận ra tôi và nhìn về phía tôi bằng đôi mắt ám ảnh nhất mà tôi từng thấy. Miệng họ méo mó thành thứ mà tôi chỉ có thể cho là tiếng hét im lặng, và sau đó họ ngã gục. 2 người kia cũng ngã theo. Cuối cùng tôi cũng bắt đầu nhận ra tình hình của mình và bắt đầu hoảng loạn, nên tôi chạy đến cửa chỉ để thấy rằng cửa đã mở. Ở hành lang, tôi ngay lập tức được chào đón bởi một kẻ rình rập, không, đúng hơn là phần còn lại của nó. Đó là một trong những kẻ rình rập đời đầu, một trong những con có nhiều kinh nghiệm nhất và nguy hiểm nhất. Bây giờ nó đã thành 2 nửa riêng biệt, bị cắt gọn gàng ở giữa. Cả 2 nửa dường như vẫn còn sống và đang cố gắng bò về phía nhau. Sau đó tôi chạy thêm một đoạn xuống hành lang trước khi dừng lại tựa vào tường. Từ đây tôi đã đủ bình tĩnh để viết ra điều này. Tôi đã trở lại và kiểm soát được. Phần nhà khoa học trong tôi cần phải tiến xa hơn. Có lẽ tôi cũng sẽ tìm ra cách thoát ra khỏi đây. Đã vài phút trôi qua kể từ cập nhật cuối cùng của tôi đã đến được khu vực an ninh. Cửa sổ kính phủ đầy máu và thịt. Tôi đang suy xét kỹ lưỡng về tình hình của mình. Tôi tin rằng Omega đã thức tỉnh và bây giờ, hoặc là tôi đang ở trong một chiều không gian bỏ túi, khác xa với cơ sở mà tôi biết. Hoặc Omega chỉ thay đổi những phần nhất định trong thực tại này để phù hợp với ý muốn của nó. Chữ viết tay của Hastings gần như không thể đọc được vào phần này. Phải mất một khoảng thời gian để giải mã những nét chữ nguệch ngoạc của anh ấy. Tôi có thể thấy cô ấy, người phụ nữ, đó là Omega, đang ở phía xa của hành lang và nhìn tôi không di chuyển. Tôi đang viết những điều này xuống mà không thể rời mắt vì tôi sợ nó sẽ tấn công tôi. Tôi vừa làm rơi bút chỉ
phải cúi xuống để nhặt. Đã mắc sai lầm khi vô tình rời mắt khỏi nó. Thật ngu ngốc. Omega giờ ở gần hơn đáng kể. Nó giờ đây là một sinh vật cao lớn, vô tính. Nó có đôi mắt độc ác. Tuy nhiên giờ đây, Omega đang từ từ tiến lại gần, mặc dù tôi vẫn đang giao tiếp bằng mắt. Sau đoạn này, văn bản đã dễ đọc trở lại. Một xác chết đập vào cửa sổ trong phòng an ninh. Tôi hoảng sợ và lùi lại một giây. Khi tôi mở mắt ra, Omega đã biến mất. Tôi là đồ chơi của nó à? Tôi chắc chắn đã nhìn thấy sự tàn ác trong Omega, nên đây chắc chắn không phải là hành động thương xót từ nó dành cho tôi. Có lẽ đã nhiều giờ trôi qua kể từ lần cuối tôi viết vào cuốn sổ tay này. Tôi đã tình cờ gặp Omega 2 lần. Lần đầu tiên tôi thấy nó là ở phía bên kia cửa sổ kính, với hình dạng một đứa trẻ. Căn phòng bị khóa nên tôi không thể vào được. Mặc dù nếu nó không khóa thì chắc tôi cũng không muốn vào đâu. Lần thứ hai tôi nhìn thấy nó là ở khu vực giải trí. Lúc ấy nó có hình dạng trông giống như một biến thể của kẻ rình rập và đang chơi đùa với những xác chết bên trong. Tôi cố tình không nhìn vào mắt nó để xem nó sẽ làm gì. Ban đầu nó quay lưng lại với tôi, gây thương tích lên các xác chết và cắn xé chúng. Sau đó tư thế của nó thay đổi, như thể nó đột nhiên nhắm vào tôi. Nó vẫn quay lưng lại với tôi, nhưng gục xuống trong một tư thế có vẻ vô hại. Khi tôi nhìn lại, nó lại cách tôi vài inch, khom lưng với khuôn mặt rất gần với tôi. Cái miệng méo mó trông như nó đang hét lên. Nó có đôi mắt đen chứa đầy thù hận, hàm răng sắc nhọn và dài, ngay cả đối với một kẻ rình rập. Tôi ngay lập tức chạy khỏi phòng nhưng không bị đuổi theo. Tôi nghĩ tôi sẽ thử rời đi để xem lý thuyết về chiều không gian bỏ túi của tôi có sai không. Cánh cửa để thoát ra giờ đang mở toang, mặc dù tôi không thể thấy bất kỳ ánh sáng nào từ bên ngoài. Lúc này chắc hẳn là đêm, hoặc tôi thực sự có thể đang ở một chiều không gian khác. Tôi sẽ để lại các ghi chú của mình ở đây, trong cơ sở này, cũng như một số công thức mà tôi đang nghiên cứu để có một môi trường giam giữ tốt hơn cho Omega. Có thể ai đó sẽ cần chúng. Những ghi chú của Hastings kết thúc ở đây. Phân tích: Omega và Hastings đã mất tích. Nguồn tin nội bộ của chúng tôi hẳn đã lên kế hoạch cho cả hai điều này xảy ra, vì tổ chức 440 sẽ không thực hiện cuộc tấn công khi biết rằng một thực thể nguy hiểm như vậy đang chuẩn bị trốn thoát. Thông tin về Omega cũng như các công thức ngăn chặn của Hastings đã được tìm thấy và đang được nghiên cứu. Các cuộc thảo luận đang diễn ra về việc phải làm gì với khu vực 2. Bây giờ họ có thể đang sở hữu thông tin về Omega. Hồ sơ vụ án chưa được giải quyết. Lại là tôi đây. Ti đã để lại cho tôi một ghi chú thông qua một tài liệu Word để trên màn hình máy tính của tôi. Tôi tin rằng anh ấy hoặc là cô ấy muốn tôi đăng nó vào cuối hồ sơ vụ án dựa theo cách anh ta hoặc cô ta diễn đạt mọi việc. Ghi chú của Ti: hãy tiếp tục viết nhé, cậu đang làm rất tốt đấy. Tôi tự hào về cậu và tất cả những điều đó. Bây giờ tôi biết cậu và No Sleep có rất nhiều câu hỏi về những gì đã xảy ra với cậu, chuyện gì đang xảy ra với hồ sơ vụ án, và có lẽ là về việc tôi là ai hoặc tôi là gì, cùng với nhiều câu hỏi khác mà tôi chắc chắn cậu muốn biết. Vậy tại sao chúng ta không làm một buổi hỏi và đáp nhỉ? Hồ sơ vụ án số 10 sẽ là một tập khá ngắn, và sau đó tôi sẽ trả lời các câu hỏi mà No Sleep nhắn tin riêng hoặc bình luận trong hồ sơ vụ án số 9. Tôi sẽ trả lời những gì tôi có thể và những gì tôi chọn. Ngoài ra, tôi cũng sẽ tiết lộ một chút về bản thân tôi. Chúc vui vẻ khi chuyển nhà, không thể chờ để tận hưởng cái nóng cùng cậu. Đoạn ghi chú kết thúc ở đó. Một buổi hỏi và đáp à? Thì tôi quyết định sẽ tham gia. Tôi cần thông tin cũng như các bạn, và chơi trò này là một bước tiến để làm điều đó. Vậy nên, sau khi tôi đăng hồ sơ vụ án số 9, hãy nhắn tin riêng cho tôi hoặc đặt những câu hỏi cho tôi ở trong phần bình luận. Tôi đoán vậy. Tôi sẽ để chúng trong một tài liệu Word trên máy tính để bàn của mình. Mặc dù công bằng mà nói, cậu ấy biết tôi đang gõ hồ sơ vụ án số 7 trước khi tôi đăng nó, nên có lẽ điều đó là cần thiết. Ngoài ra, có vẻ như ít nhất cậu ấy cũng biết về khí hậu của nơi tôi sắp chuyển đến. Thú vị đấy. Nếu ai biết gì hay bất cứ điều gì thì cứ liên hệ với tôi khá hòa đồng vào hầu hết các ngày. À, ngoài ra, hồ sơ vụ án trước đó, hồ sơ vụ án, dấu chấm than hoặc bất cứ tên gì bạn muốn gọi nó, có thể đã bị một số bạn bỏ qua vì quy ước đặt tên kỳ lạ. Chỉ là một lời nhắc nhở thân thiện để bạn xem qua nếu như bạn chưa đọc. Như mọi khi,
Hãy giữ an toàn nhé, no sleep. Peace out.